Trên thế giới này có một dân tộc mà sự xuất hiện của họ gắn liền với những biến thiên của lịch sử. Nhưng bất chấp vận mệnh trêu đùa, họ vẫn nỗ lực vươn lên, đạt được những kết quả ấn tượng trên nhiều lĩnh vực. Đó chính là dân tộc Do Thái. Và thành công của họ không thể tách rời với nền văn hóa huy hoàng và rực rỡ hàng ngàn năm. Chính vì thế, trong kinh doanh và cách suy nghĩ thường ngày, người Do Thái luôn biết cách vận dụng những đạo lý từ sách vở vào cuộc sống. Dưới đây là 7 câu nói sâu sắc và thấm thía, cô đọng trí tuệ của người Do Thái, đáng để mỗi người chúng ta học hỏi và chiêm nghiệm. 1. Người không muốn lội sông cũng chẳng thể rẽ sóng đạp gió. Việc nhỏ không làm, sao làm được việc lớn? Sự tầm thường của con người phần lớn không phải vì bản thân thiếu năng lực, mà vì bằng lòng với hiện trạng mà thiếu đi một chút hoài bão. Một người không có mục tiêu hoặc khát khao, suốt ngày chỉ sống trong tình trạng đầu óc mông lung, cuối cùng trở nên tầm thường từ ngày này qua ngày khác, chôn vùi bản thân, chẳng làm ra được chuyện gì. Hy vọng mỗi chúng ta đều có hoài bão, tìm được ý nghĩa cuộc sống và làm được những điều lớn lao, không dừng bước trước khó khăn và chiến đấu hết mình để cuộc đời này không uổng phí. 2. Chỉ kẻ ngu ngốc mới tiếp tục mắc sai lầm. Người thông minh học hỏi từ sai lầm của kẻ ngu ngốc. Con người phải học cách đi bộ và học cách vấp ngã. Và chỉ khi học được cách vấp ngã, người ta mới thực sự biết cách đi bộ. Điều đáng sợ nhất không phải việc mắc sai lầm, mà là sau khi mắc sai lầm vẫn không biết suy gẫm, đúc rút kinh nghiệm, tiếp tục mắc phải sai lầm đó. Như vậy chẳng phải là uổng phí thời gian và công sức lắm sao? Trong luận ngữ có viết, một ngày phải kiểm điểm bản thân 3 lần. Là người thông minh không chỉ biết nhận thức sai lầm của bản thân để sửa đổi, mà còn giỏi rút ra bài học từ những thất bại của người khác. Như vậy, khi gặp phải các vấn đề tương tự, có thể giúp chúng ta hạn chế đi đường vòng. Đối với cuộc đời cũng không cần trả quá nhiều học phí. Trưởng thành là một quá trình không ngừng thử và sai. Chỉ những người biết học và đúc kết mới có thể tiến xa hơn. 3. Ngựa dễ mắc sai lầm trên nền đất yếu, và con người dễ giành giật nhau bởi những lời ngon ngọt. Một môi trường quá thoải mái, dễ chịu, lâu ngày chỉ khiến ý chí con người bị thui chột, khiến con người thả lòng cảnh giác, dần dần đánh mất chính mình, cảm nhận không được những kích thích và thay đổi từ bên ngoài, cũng chẳng còn nhanh nhạy để phát hiện ra những mối nguy đang tiếp cận bản thân. Trên đời chẳng có con đường nào bằng phẳng mãi. Chúng ta cũng không thể đòi hỏi mọi việc đều như ý mình. Đường đời dài rộng, phải biết đề phòng tính kiêu ngạo, hấp tấp, cẩn trọng kẻo gặp rắc rối. Lúc sóng gió to vẫn giữ tay chèo. Làm người không thể quá hung hăng, xem mình cao hơn người khác. Trái lại, hãy giữ thái độ khiêm tốn để có thể vững vàng và vươn xa. 4. Không đọc sách, dù đi vạn dặm cũng chỉ là người đưa thư. Có một câu nói rất hay: đọc sách tu luyện trí óc,
du lịch mở rộng con mắt. Nếu chỉ đi du lịch mà không có trau dồi kiến thức thì cảnh vật ven đường có đẹp tới mấy cũng chỉ như cưỡi ngựa xem hoa, sớm bị lãng quên mà thôi. Như vậy, cách tốt nhất để nâng cao cả tầm nhìn và nhận thức chính là đọc sách, kết hợp với tìm tòi khám phá. Khi chúng ta đọc càng nhiều sách, dù ở bất cứ ngả đường nào, việc liên tục suy nghĩ và đúc kết cuộc sống, tâm hồn chúng ta cũng sẽ trở nên phong phú hơn. 5. Nếu chỉ chờ đợi, điều bạn phát hiện ra chỉ là sự già đi của bản thân. Trong cuộc sống, luôn có những người đặt hy vọng vào người khác và chờ cơ hội tự khắc đến. Nhưng một cuộc sống tốt đẹp không bao giờ là sống trong chờ đợi. Bạn phải làm việc chăm chỉ vì tương lai phía trước. Tôi đã từng nghe một câu: hành động là khởi đầu của thành công và chờ đợi là khởi nguồn của thất bại. Muốn xinh đẹp, hãy cố gắng giữ kỷ luật. Muốn hiểu biết thì hãy đọc thơ, sách báo. Nếu muốn thăng tiến thì chỉ có cách làm việc chăm chỉ. Chỉ cần để bản thân hành động trước và tiếp tục bước đi, mọi thứ tươi đẹp sẽ dần tiến lại gần và cuộc sống của bạn sẽ trở nên rực rỡ. 6. Ở cùng với một con sói, bạn sẽ chỉ học được cách hú. Tiếp xúc với người xuất sắc mới khiến bạn trở nên ưu tú. Có một câu nói rằng trình độ của bạn thường là mức trung bình của 5 người mà bạn tiếp xúc nhiều nhất. Nói cách khác, không quan trọng bạn là ai, quan trọng là bạn đang được tiếp xúc với những ai. Con người là động vật duy nhất có thể chấp nhận những gợi ý, kết giao với những người. Chỉ tối ngày rượu thịt sẽ khiến bạn trở nên ham vui, không còn dám nghĩ dám làm. Ngược lại, kết thân với những người có chí hướng sẽ giúp bạn tìm thấy cảm hứng và năng lượng tích cực. Tránh xa những người luôn phàn nàn, không tìm kiếm sự cải thiện và không ngừng hút cạn năng lượng của bạn. Hãy ở bên những người tích cực, có thể phát triển cùng bạn. Bằng cách này, bạn có thể trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. 7. Trên đời có 3 thứ mà người khác không thể lấy đi. Một là đồ ăn vào bụng, 2 là ước mơ giấu trong tim, 3 là sách đọc vào đầu. Có một câu nói cổ rất hay: phong thủy xoay vần, không ai muốn sẽ mãi mãi. Mọi danh vọng, của cải, tiền bạc trên đời chỉ là tạm bợ. Tất cả những điều may mắn mà bạn thu hoạch được có thể sẽ tan biến ngay lập tức. Nhưng chỉ có 3 thứ mà người khác sẽ không bao giờ lấy đi. Ăn thức ăn vào bụng sẽ bồi bổ cơ thể, khiến bạn cảm nhận được sự ấm áp và hạnh phúc của cuộc sống. Ước mơ ẩn chứa trong tim sẽ cho bạn dũng khí không sợ thất bại và sức mạnh để bắt đầu lại mọi thứ. Sách đọc vào não của bạn sẽ làm phong phú thêm tính khí và các trò chuyện của bạn, nâng cao kiến thức và làm phong phú thêm suy nghĩ của bạn. Đây mới thực sự là những của cải đắt giá nhất đối với một người. Hy vọng tất cả chúng ta có thể trở thành những người với năng lượng ấm áp dũng cảm, ngẩng cao đầu để theo đuổi ước mơ, khát vọng và sống cuộc sống theo cách mà chúng ta mong muốn.